game Metaverse của Hàn Quốc có thể nhận được một sự thúc đẩy bởi cuộc đua chính trị. Fortis là vụ kéo thảm NFT đầu tiên của năm 2022. Coinbase sẽ cho nhân viên của mình nghỉ một tuần mỗi quý vào năm 2022. Iran cho phép thanh toán tiền điện tử cho thương mại quốc tế là những tin tức chính sẽ có trong chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Các dự án game Metaverse và tiền điện tử của Hàn Quốc có thể nhận được một sự thúc đẩy lớn trong những tuần tới nếu kết quả của cuộc tổng tuyển cử tiếp theo đi đúng hướng, với điều kiện là các chính trị gia thực hiện đúng lời hứa của họ. Như đã báo cáo, những gã khổng lồ trong lĩnh vực game của Hàn Quốc đã bị đóng băng khỏi thị trường chơi để kiếm tiền do lập trường hạn chế của chính phủ đối với tiền điện tử và mã thông báo không thể thay thế NFT. Cơ quan quản lý trò chơi của Hàn Quốc gần đây đã tuyên bố rằng họ sẽ yêu cầu các kho ứng dụng xóa các tựa game P2E, nhưng cục diện có thể thay đổi khi Lee Jae-myung, ứng cử viên Đảng Dân Chủ được đề cử trong cuộc bầu cử tổng thống của quốc gia, đã đưa ra một đơn vị chơi game và Metaverse trước cuộc bỏ phiếu vào tháng 3. Lee trước đây đã tự định vị mình là một ứng cử viên thân thiện với tiền điện tử, dẫn đầu một cuộc phong trào quốc hội đã chỉ hoãn thành công việc áp dụng thuế đánh vào lợi nhuận giao dịch cho đến năm 2023. Những người sáng tạo ra bộ sưu tập mã thông báo không thể thay thế NFT Fortis đã biến mất sau khi các nhà đầu tư rót 1,3 triệu đô la vào bộ sưu tập kỹ thuật số này. Fortis có thể là vụ kéo thảm NFT đầu tiên của năm 2022 khi các nhà phát triển của một dự án từ bỏ nó sau khi bòn rút tiền của nhà đầu tư và loại bỏ thanh khoản. Những người sáng tạo ẩn danh đã thu thập tiền và rời đi sau khi các nhà đầu tư đã mua tất cả 8.888 NFT vào ngày 9 tháng 1 thông qua OpenSea. Các NFT có giá sàn trung bình là 0,04 Ether hoặc giá trị 121 đô la Mỹ của Ether vào thời điểm đó. Tất cả các NFT đã được bán hết khoảng 43 phút sau khi được phát hành. Ngay sau đó, các nhà phát triển của dự án đã đóng cửa Twitter, Discord và đóng tất cả các hình thức liên lạc. Địa chỉ ví của nhà phát triển cũng đã bị xóa khỏi trang chủ của bộ sưu tập trên OpenSea. Theo các cựu nhân viên của Microsoft, The Wall Street Journal trích dẫn, khoảng 100 người đã rời khỏi nhóm thực tế tăng cường của gã khổng lồ công nghệ Microsoft trong năm qua để tham gia vào Meta Platform. Họ cho rằng Meta đặc biệt tập trung vào việc tuyển dụng những người đã làm việc trên tai nghe thực tế tăng cường AR HoloLens của Microsoft. Theo WSG, hồ sơ của LinkedIn cho thấy hơn 70 người thuộc nhóm HoloLens đã rời khỏi dự án trong năm qua, với hơn 40 người trong số họ đã đảm nhiệm các vị trí mới tại Meta. Lợi thế đầu tiên của Microsoft cho không gian AR khiến nhiều nhân viên của họ trở thành tài sản quý giá đối với Meta. Theo báo cáo của Bloomberg, Apple đã cố gắng ngăn chặn việc nhân viên chuyển đến Meta bằng cách cung cấp các tùy chọn cổ phiếu sinh lợi và tiền thưởng trị giá từ 50.000 đến 180.000 đô la. Vào cuối tháng 12 năm 2021, công ty đã tặng tiền thưởng cho một nhóm kỹ sư thiết kế silicon, phần cứng và một số công nhân vận hành phần mềm. Sam Bankman-Fried, người sáng lập kiêm giám đốc điều hành của sàn giao dịch tiền điện tử FTX, đã kêu gọi các nhà quản lý tạo ra một khuôn khổ duy nhất cho tài sản kỹ thuật số trong Diễn đàn Tài chính châu Á, một sự kiện do chính phủ Hồng Kông tổ chức, nhằm nêu bật những cơ hội mới trong bối cảnh kinh tế của khu vực. Doanh nhân này chỉ ra rằng thay vì tập trung vào việc xác định liệu tài sản có phải chứng khoán hay không, thì các nhà quản lý phải tập trung vào việc củng cố các quy định và tạo ra một bộ quy tắc về tiền điện tử. Bankman-Fried cũng lưu ý rằng một khuôn khổ tập trung vào việc tiết lộ thông tin và phòng ngừa gian lận có thể quan trọng hơn việc dán nhãn tài sản là chứng khoán. Ngoài ra, Bankman-Fried cũng nhấn mạnh các khuôn khổ quy định đối với các loại tài sản khác cũng nên được thực hiện đối với các tài sản kỹ thuật số. Sàn giao dịch tiền điện tử lớn của Hoa Kỳ Coinbase sẽ cho nhân viên của mình nghỉ một tuần mỗi quý vào năm 2022 để nạp năng lượng sau ngày dài và tuần dài làm việc căng thẳng. Trong một bài đăng trên blog hôm thứ Hai, giám đốc nhân sự của Coinbase LJ Brock cho biết gần như toàn bộ công ty sẽ đóng cửa trong 4 tuần riêng biệt trong năm nay như một phần của thử nghiệm cho phép công nhân phục hồi sau khi hoàn thành khối lượng công việc căng thẳng. Brock cho biết nhân viên của sàn giao dịch không nhất thiết bị giới hạn trong 40 giờ làm việc trong tuần và có thể phải xoay vòng thông báo ngay, dường như tạo ra khả năng kiệt sức. Công ty môi giới eToro đã giới thiệu Metaverse Live, một danh mục đầu tư thông minh mới bao gồm cổ phiếu và tài sản tiền điện tử từ trong ngành Metaverse đang phát triển. Vào thứ Ba, công ty tuyên bố rằng mục tiêu của họ là cung cấp một loạt các khoản đầu tư được thực hiện để tiếp cận lâu dài. Hiện có trong danh mục đầu tư là Meta Platform, công ty mẹ mới đứng sau Facebook, Roblox và các phát triển Metaverse dựa trên blockchain khác như Decentraland, The Sandbox hay Engine. Cũng có một số công ty được liệt kê trong danh mục đầu tư này không chỉ dựa
trên blockchain nhưng vẫn đóng góp vào việc áp dụng và phát triển Metaverse. Chúng bao gồm các công ty công nghệ như Microsoft, Amazon và Nvidia. Danny Blinker, người đứng đầu danh mục đầu tư tại eToro cho biết, khi đánh giá cơ hội đầu tư của các ngành công nghiệp mới nổi, đa dạng hóa là chìa khóa vì không phải ai tham gia cũng sẽ là người chiến thắng. Theo nghiên cứu từ công ty bảo mật blockchain Certic, tài chính phi tập trung hay còn được gọi là DeFi có thể không đủ phi tập trung vì những kẻ tấn công đã khai thác các điểm yếu tập trung để rút ruột những người dùng hàng tỷ đô la vào năm 2021. Theo nghiên cứu từ công ty bảo mật blockchain Certic, công ty bảo mật blockchain đã trích dẫn 44 vụ hack DeFi với tổng trị giá 1,3 tỷ đô la Mỹ trong số tiền bị mất vào năm 2021. Con số này tăng hơn 500 triệu đô la so với năm 2020. Điều này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phân cấp và nhấn mạnh thực tế là nhiều dự án vẫn có việc làm để đạt được mục tiêu này. Certic cho biết thêm, tập trung hóa trái ngược với đặc tính của DeFi và gây ra những rủi ro bảo mật lớn. Các điểm lỗi đơn lẻ có thể bị khai thác bởi các tin tặc chuyên dụng và những người trong cuộc độc hại. Ngân hàng Trung ương Iran CBI và Bộ Thương mại đã đạt thỏa thuận liên kết nền tảng thanh toán CBI với một hệ thống thương mại, cho phép các doanh nghiệp thanh toán bằng tiền điện tử. Alireza Payman-Pak, Thứ trưởng Bộ Công nghiệp, Mỏ và Thương mại Iran và là người đứng đầu Tổ chức Xúc tiến Thương mại Iran TPO, cho biết cơ chế thanh toán mới dự kiến sẽ được hoàn thiện trong vòng 2 tuần tới. Chúng tôi đang hoàn thiện cơ chế vận hành hệ thống. Điều này sẽ mang lại cơ hội mới cho các nhà nhập khẩu và xuất khẩu sử dụng tiền điện tử trong các giao dịch quốc tế của họ. Payman-Pak cho biết, chính phủ không nên bỏ qua các cơ hội kinh tế và kinh doanh của ngành công nghiệp tiền điện tử để đề cập đến các loại tiền điện tử tư nhân lớn như Bitcoin, BTC. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Kraken, một trong những sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất thế giới, đã thông báo rằng Link, BAT và OMG đã có sẵn cho khách hàng Nhật Bản trong một bài đăng trên blog vào ngày 12 tháng 1. Sàn giao dịch Kraken sau đó đã đình chỉ các dịch vụ của mình ở Nhật Bản vào tháng 4 năm 2018 sau vụ khai thác contract trị giá 500 triệu đô la, dẫn đến sự giám sát chặt chẽ hơn về mặt pháp lý. Kaiko, nhà cung cấp dữ liệu thị trường tiền điện tử cấp tổ chức, hôm nay đã công bố hợp tác với Algorand, dịch vụ Oracle gốc đầu tiên trên blockchain Algorand. Dữ liệu thị trường tiền điện tử của Kaiko sẽ được tích hợp với mạng Oracle phi tập trung của Algorand có sẵn để sử dụng trong các hợp đồng thông minh. Bistro, sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất ở Mexico, đã thông báo rằng tiền điện tử dựa trên Ethereum Shiba Inu SHIB hiện đã có sẵn để giao dịch trên nền tảng của nó. Bistro hiện hỗ trợ giao dịch 16 loại tiền điện tử bao gồm Compound, AC Infinity, Chainlink và các loại khác. Dogecoin, tiền điện tử meme hàng đầu, lại bị thiếu trong dòng sản phẩm. Công ty tổ chức buổi hòa nhạc Metaverse Animal Concert đã hợp tác với mạng Cray của kỳ lân Hàn Quốc Kakao đã tăng cường tiếp xúc với ngành công nghiệp giải trí Hàn Quốc và tạo điều kiện cho các kế hoạch mở rộng toàn cầu của Cray. Thông báo ngày 10 tháng 1 từ Cray giải thích rằng quan hệ đối tác giữa Cray và Animal Concert đã được kỳ vọng sẽ giúp Cray tăng số lượng NFT được giao dịch trên nền tảng. Thị trường tiền điện tử chiều nay đã có một bước phục hồi đáng kể khi tăng gần 3% so với cùng giờ ngày hôm trước. Vốn hóa toàn cầu là 2,13 nghìn tỷ đô la, Bitcoin tăng gần 2%, hiện đang giao dịch tại 42.717 đô la, Ethereum trao đổi tại 3.239, tăng vượt bậc 4,4%, Binance Coin là 461 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital và quý khán giả đã đồng hành cùng với bản tin. CryptoLeaks VN xin chào và hẹn gặp lại!